Xin chào tất cả mọi người nhá. Thì hôm nay em lại tiếp tục quay cho mọi người xem nó cận cảnh công trường máy xúc đang thi công phá đá nhá. Thì đây là một số máy đang hoạt động ở công trường nhá. Thì có máy Sutomi, Hitachi như là Kobe nhá. Thì đang thi công con đường này, thì bây giờ em sẽ quay và tường thuật lại cho mọi người xem nhé. Bên kia có ô tô này, ô tô đang chở đá nha. Máy này đang đục đá này. Máy vừa múc vừa đục đá, xong rồi lấy cái đá đấy để mang đi trải đường luôn nhé. Mấy xe lu này thì đang chưa có việc nên là tạm thời đang dừng nhá. Nhưng máy xúc thì bây giờ đang làm việc. Hết cả đầu.